trăng khi khuyết khi tròn, chợ nay tan vẫn mai còn hộp đông. Qua cơn bão táp gió giông, con thuyền đại đạo xuôi dòng lướt đi. Sông nhồi mặt sông hoàng chi, quyết cầm dừng lại để đi lộn về. Dù cho xa cách sở tề, tình yêu cô quốc không hề lãng phai. Nhiều đêm tay trắng thở dài, mượn nơi giấc mộng hồn bay về nhà. Thường khi trông thấy mẹ già canh chày thao thức gì lạ nhớ con. Tuổi cao có vẻ gầy mòn, nhưng lòng thương trẻ vẫn còn như xưa. Khách khe máy tàu xa đưa, con nơi đất khách mẹ chờ trời Nam. Đền ơn sanh dưỡng chưa kham, lòng còn căng rứt không làm sao vui. Cánh buồm khi gặp gió xuôi, bay về gặp mẹ mới nguôi trong lòng. Đem câu Phật giáo đại đồng, để thay chữ hiếu hiện trong buổi này. Cuối xin mẹ nhận nơi đây, thử cho con trẻ những ngày đi xa. Tạm ngưng chữ hiếu ở nơi nhà, để lo hiếu khắp người ta hoàn cầu. Hiếu nhà hứa chẳng mất đâu, nếu bề hiếu đảo hoàn cầu làm xong. Cuối sinh mẹ hãy vui lòng, hiến con cho khắp đại đồng nhân sinh. Đem cầu thế giới hòa bình, để thay cho việc hiếu tình cá nhân. Nếu hòa bình khắp xa gần, hiếu nhà tất cùng lấy phần an vui. Mẹ nên thương khắp mọi người, lòng còn lòng thương trẻ nên nuôi ít nhiều. Tinh thần Phật giáo cao siêu, luôn luôn mở rộng tình yêu nhân loài. Xa nhau việc đáng buồn thay, nhưng mùi đạo Pháp được bay khắp cùng. Việc tu truyền ba tư tung, mở đường nhân loại sống chung hòa bình, gọi kêu thế giới đồng tình. Đứng lên ngăn các chiến tranh, trong đời làm cho yên tĩnh khắp nơi. Ấy là bổn phận của người biết tu, ngôi sao nhân loại mờ lũ, bởi mây nguyên tử cứ bu kéo vào. Tâm hồn đạo đức càng cao, càng lo thế giới làm sao cho hòa, làm cho thiên hạ gần xa. Người thương người mới gọi là người tu, lòng người tu thể trăng thu. Làm cho sáng mắt hoàn cầu nhân gian, chữ tu nếu được tràn lan thì là chiến hòa lại càng bớt đi. Tinh thần bác ấy từ bi, hòa bình hạnh phúc không chi sánh bằng. Đạo binh nhất thiết cấm ngăn, là điều Phật giáo thường hằng chủ trương.
mẹ già chắc cũng tán dương, làm người thì phải biết thương loài người. Xét suy cho cản sự đời tu là hạnh phúc của người trần gian. Dù cho tốt bực giàu sang chữ tu không biết như thuyền nước vô. Lấy gian hùng tạo cơ đồ đâu bằng lấy đức Nam Mô xây thành. Của người lấy sức ra được nay nhưng khó giữ gìn đến mai. Mình có tay người có tay, thắng thì cũng sẽ mặt mày, chớ không sức không thể thắng được lòng. Lòng không thắng được chớ hồng bình an, người đời nay rất khôn ngoan, biết thêm đạo đức như vàng khảm châu. Thông minh mà thiếu đạo màu uổng phải, như cây đèn dầu không tim. Hoàng cầu đang lúc trầm nghiêm, nhà tù bó gối ngồi im sao đành. Đã là người biết tu hành, cố nhiên là phải giáo tình thương yêu. Thấy đời khổ ách còn nhiều, ra tay cứu vớt là điều Phật khuyên. Từ xưa các bậc thánh hiền đã làm như thế, không điên đời này. Cuối sinh mẹ nhận nơi đây là điều con trẻ đang gây mái chèo. Từ bi gương ấy quyết theo, dù cho lao ly khó nghèo cũng cam. Mẹ già nơi chốn trời Nam, kiếp này con trẻ đành cam lỗi niềm. Nhân sanh đang lúc đắm chìm, con thuyền đại đạo lo tìm vớt lên. Tuy là mặt biển mong manh, nhưng mà không thể lạc quên đường về. Thế nào bên giác cũng kề mặt, dù sóng gió bốn bề ngược xuôi. Sông trần không thể đánh lui, là nhờ bốn phép tùy thời Phật ban. Đời như cây gỗ rừng quan, pháp màu như thợ sửa sang thành hình. Éo le cuộc thế mặt tình, cứu đời dù khổ lòng mình vẫn vui. Biết rằng sông gió chưa xuôi, nhưng vì phước huệ cho người phải đi. Bệnh đời đang lúc cấp nguy, nếu không trị gấp còn gì mãn căn. Chưa nguy thì kiếm cách ngăn, đã nguy thì cứu cho an như thường. Yêu dân thì phải lo lường, ấy là bổn phận trên đường tu thân. Đạo khai vì khắp muôn dân, chớ không vì độ riêng thân của mình. Điều này nếu được trọn tin, thì lòng độ thế mà với mình không xa. Trong tâm của Phật Thích Ca, thấy mình với mọi người là một thôi. Lo cho mình khỏi luân hồi, đồng thời cũng đổ cho người siêu thăng. Đạo màu như thể ánh trăng, sáng cho tất cả đâu ngăn riêng mình. Tuy
bầu trời rộng thinh thinh, nhưng mà cái ánh quang minh kém gì đã nguyện học đạo từ bi. Đổ đời là việc không khi nào ngừng, nhất là trong lúc nạn dân. Việc đi cứu giúp càng cần nhiều hơn, người càng mổ đạo tu chân lòng càng cảm động trước cơn khổ đời. Mẹ già ở chốn phương trời, điều này chắc đã hiểu rồi phải chăng? Quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, tam quy ngũ giới lòng hằng nhớ ghi. Nói theo dấu Phật mà đi, vừa theo Pháp Phật mà trí khỏi lầm. Tu mà giới luật không cầm, như cầu muôn bắt thiếu mầm khó nên. Tháng từ một nấc leo lên đạo, từ ngũ giới làm nên nhập môn. Giới răng càng biết trọng tôn, những điều tội lỗi càng không phạm vào. Nhà tu cần phải kêu gào quy y, nhớ liệu cách nào cho y. Xưa kia Phật đã làm gì, bây giờ mình cũng phải tùy làm theo. Đâu đành buộc đòi quăng neo, con thuyền đại đạo phải chèo khắp nơi. Nếu không cứu được người đời, từ bi nguyện ấy chưa nguôi trong lòng. Không phân Nam Bắc Tây Đông, nơi nào cũng quyết đục sông dắt diều. Việc không nhắm mắt đánh liều, mà là ý định làm theo lòng từ. Tâm không thiên chấp vị tư, thương yêu tất cả loài người như nhau. Đem câu bình đẳng gieo vào, phá tan cô chấp sắc màu trắng đen. Giàu sang hay kẻ nghèo hèn, cũng là người cả nên xem cho đồng, chứ nên lấy cơ dốt không. Bẻ bay làm mất lẽ công con người, kẻ sanh ra dưới gầm trời. Cũng đồng số phận luân hồi như nhau. Như là quyến thuộc khách nào, thương nhau thì được hại nhau sao đành. Không ai được hưởng trường sanh, giúp nhau được sống yên lành tốt hơn. Ban bằng chiến lụy ngã nhân, cho người người được sống gần gũi nhau. Người ta suốt kiếp khổ đau, đâu còn thiếu sót phải đào tạo thêm. Giúp nhau cho được sống êm, chứ làm nhau chịu sống thêm khổ nàng. Hòa nhau cách cũng quá vàng, nghịch nhau vàng cũng nát tan thành bùng. Hòa nhau cùng được thông dung, nghịch nhau cùng đến đường cùng mà thôi. Làm lành cũng sống được rồi, đâu cần làm dữ mới nuôi được mình. Sống cho đúng lẽ công bình, của người chớ có sanh tình lấy ngang. Đồng tâm diệt bảo trừ gian, để cho hết cảnh ức oan trong đời. Cố
cũng làm nghề nghiệp tốt tươi, để cho đời sống con người quý cao. Thấy hư thì bỏ chừa mau, những điều từ thiện đua nhau lo làm. Một người việc lớn không kham, nhiều tay họp lại để làm thì xong. Cùng chung Nam Bắc một lòng, cõi trần muốn đổi tiên bồng có chi. Rủ nhau làm việc từ bi, bao nhiêu cảnh tượng thảm nguy mất lần, nếu ai cũng được hiền nhân. Hòa bình trở lại không cần phải kêu, người coi người rẻ như rèo lá, vì người quá thiếu điều từ bi. Nếu người lòng có đạo nghi, sẽ không làm những sự gì hại ai. Giúp người thì rất sẵn tay, hại người thì chối tự ngay không làm. Đâu chờ những việc siêu phàm, người thường cũng có thể làm từ bi. Để tâm chịu khó xét suy, đạo màu có nghĩa quyền bí vô cùng, biết đem đạo lý mà dùng. Bao nhiêu sầu khổ phá tung không còn, đạo màu nếu giữ cho tròn, việc nhà việc nước đâu còn trái ngang. Sự tu quy báo hơn vàng, cứu đời vượt khỏi muôn ngàn khổ lao. Bạc vàng sẽ bị tiêu hao, tu hành được phước chẳng bao giờ mòn. Đức tuy không thấy mà còn, tài tuy thấy đó nhưng mòn không hay. Đức thì được hưởng lâu dài, tài thì chỉ được hưởng xài ngắn mau. Người tu việc đức phải trao, bằng câu niệm Phật bằng bao việc lành. Tu làm lợi ích nhân sanh, chứ không tu lỗi ngồi quanh tay chờ. Tu cần trừ tâm lưu mờ, mới là giúp kẻ khác nhờ sự tu. Phật thì muôn pha lớp ngu, nên truyền dạy các pháp tu cho người. Tu là giác ngộ sự đời, chứ không mê muội như hồi chưa tu. Tánh ngu như thể kẻ thù, không trừ được nó sự tu không thành. Tuy là người rất hiền lành, nếu không tu cũng khó minh mẫn lòng, có tu thì trí mới thông. Ở đời các việc đục trong, biết rành muốn thông nên mới tu hành, nào ai lại muốn tu thành dốt ngu. Tu thông đúng nghĩa chữ tu, tu ngu là trái đạo màu Thích Ca. Tu thâm mới thấy đường ra, tu ngủ luôn cuốn như gà ban đêm. Tu mà để bị ngu thêm, đó là tại nhận hiểu lầm nghĩa tu. Chưa tu thì tối như mù, tu rồi phải sáng như người thấy ra. Chưa tu thì Phật cách xa, tu rồi phải được Di Đà gần bên. Chưa tu như thể kênh kênh, tu rồi thì phải như chim phụng hoàng.
chưa tu còn thấy bảo tàng, tu rồi phải trở nên hàng hiền nhân. Chưa tu hay tánh giận hờn, tu rồi thì phải khoan nhân trong lòng. Chưa tu như thế mũi mồng, tu rồi thì phải như tầm nhà tơ. Chưa tu oán trả thù nhớ, tu rồi thì phải như là Quan Công. Chưa tu còn quá hẹp lòng, tu rồi thì phải rộng trong tánh tình. Chưa tu cứ sự bất minh, tu rồi thì phải công bình ở ăn. Chưa tu phạm lỗi thượng hằng, tu rồi thì phải hiền năng vuông tròn. Chưa tu đắng tở bòn hòn, tu rồi thì phải ngọt ngon như đường. Chưa tu cậy thế hùng cường, tu rồi thì phải biết đường kim cung. Chưa tu như nọc rắn hung, tu rồi như nước miếng rồng trên mây. Chưa tu nghiệp ác thường gây, tu rồi thì phải chứa đầy thiện nhân. Chưa tu lời phải bất cần, tu rồi lẽ chánh vui mừng để nghe. Chưa tu còn tánh khách khe, tu rồi lòng phải đổi ra dễ dàng. Chưa tu thường tánh quan mang, tu rồi lòng phải vững vàng luôn luôn. Chưa tu giữ tở câu cuồng, tu rồi thì phải hiền dường kỳ lân. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải nghĩ đến dân khắp cùng. Chưa tu như cá trong thùng, tu rồi như thể chim hồng bay cao. Chưa tu như mặt nước sao, tu rồi như tuyết bỏ vào hồ châu. Chưa tu còn loạn trong đầu, tu rồi trí não như bầu trời thanh. Chưa tu mười giữ một lần, tu rồi giữ phải đổi thành hiền lương. Chưa tu hôi tợ cá ương, tu rồi như thể hoa hương thơm tho. Chưa tu tinh ít quanh có, tu rồi lòng giá phải cho thẳng bằng. Chưa tu bà nói bà ăn, tu rồi thì phải nấp ngăn nói làm. Chưa tu mỗi việc mỗi tham, tu rồi thì chẳng còn ham sự đời. Chưa tu thì lấy nặng lời, tu rồi thì phải giúp người nhẹ lo. Chưa tu thì đóng cửa kho, tu rồi phải bố thí cho kẻ nghèo. Chưa tu việc quấy còn đeo, tu rồi việc phải làm theo mỗi ngày. Chưa tu khinh nghĩa trọng tài, tu rồi trọng nghĩa không hay trọng tiền. Chưa tu chưa rõ tục tiên, tu rồi phải biết đâu thiền đâu không. Chưa tu còn ở hai lòng, tu rồi thì phải thủy chung một tình. Chưa tu hung dữ như tinh, tu rồi như Phật hiền lành hơn ai. Chưa tu lời hẹn còn sai, tu rồi việc hứa với ai giữ tròn. Chưa tu việc phước không bòn, tu rồi phước chẳng để mòn cứ thêm. Chưa tu lòng chẳng hề êm,
tu rồi tâm trí ngày đêm tịnh bình, chưa tu đức hạnh không dình, tu rồi phải giữ tánh tình đoan trang. Chưa tu còn thoái dọc ngang, tu rồi giữ cách ở ăn kính nhường, chưa tu rối việc can thường. Tu rồi sắp đặt ra đường quy mô, chưa tu ăn nói hồ đồ, tu rồi lời lẽ phải cho đàng hoàng. Chưa tu khói lạnh trên bàn, tu rồi thì phải đèn nhang cho thường, chưa tu phải lạc tổ ở đường. Tu rồi việc mẹ cha thường chăm nom, chưa tu con cháu không dòm, tu rồi phải giải tử tôn hiển lành. Chưa tu danh lợi còn tranh, tu rồi coi việc lợi danh như thường, chưa tu còn tứ đổ tường, tu rồi thì phải một đường tây quy. Chưa tu còn thói vô nghi, tu rồi đã thọ ân chi phải đền. Chưa tu tánh nhận hay quên, tu rồi việc đáng nhịn liền nhớ ngay. Chưa tu vật dục dễ sai, tu rồi thì hiếu khó lai chuyển lòng. Chưa tu thấy nặng như đồng, tu rồi thấy nhẹ lông hồng còn thua. Chưa tu còn tánh a vua, tu rồi thì chẳng nịnh lùa một ai. Chưa tu như kẻ tù đày, tu rồi như kẻ đứng ngoài tự do. Chưa tu sanh tử không lo, tu rồi sanh tử không cho đâm chồi. Chưa tu biển khổ còn trôi, tu rồi thì phải nên lên ngồi tòa sen. Chưa tu nhiều sự ố quen, tu rồi các việc hư hèn bỏ đi. Chưa tu kiên nghĩa bất di, tu rồi thấy kẻ lâm nguy giúp liền. Chưa tu lơ việc sớm riền, tu rồi thì nhớ kết liên xa gần. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải biết nhắc cân đến người. Chưa tu ai quý thì cười, tu rồi chỉ dạy cho người chẳng khinh. Chưa tu gắt gỏng tánh tình, tu rồi thì phải lòng mình mở ra. Chưa tu còn mong việc tà, tu rồi phải được bình hòa trong tâm. Chưa tu còn phạm tà dâm, tu rồi thì chẳng để lâm dục tình. Chưa tu ma quỷ còn tin, tu rồi chỉ một lộ trình Phật gia. Chưa tu không niệm gì đà, tu rồi thì phải thường là Nam Mô. Chưa tu còn tưởng mơ hồ, tu rồi mỗi niệm phải cho rõ ràng. Chưa tu ngơ việc Tây Phương, tu rồi bị ngạn mong sang mỗi ngày. Chưa tu còn bận trần ai, tu rồi phải gỡ rảnh tay việc đời. Chưa tu đạo đức còn lời, tu rồi đạo đức lo mới lo chiều. Chưa tu đầy tánh ngạo kiêu, tu rồi chỉ biết thương yêu một tình. Chưa tu chỉ biết cho mình, tu rồi phải biết nhân sinh khắp cùng. Chưa tu cậy lấy sức hùng, tu rồi không lấy binh nhung làm cường.
chương nói không nhường, tu rồi thì phải hiện lương ngôn từ, chưa tu mộng tưởng hồ tư. Tu rồi lấy nghĩa chân như làm nền, chưa tu ấn nghĩa hay quên, tu rồi ấn nghĩa đắp đền vẹn thân. Tu còn tánh ngã nhân, tu rồi nhân ngã biệt phân không còn, chưa tu còn nói dở ngon, tu rồi chỉ dùng nó lòng để tu. Chưa tu ai đụng là thù, tu rồi phải bỏ chấp câu trong lòng. Chưa tu phải quý không thông, tu rồi thì viết dạy công phải rành. Chưa tu chưa biết trượt thân, tu rồi thì phải hiểu rành tục tiên. Chưa tu siêu dẻo như ghiền, tu rồi thì phải hết điên đảo lòng. Chưa tu bị vật làm ngông, tu rồi còn để mê lầm sao nên. Chưa tu chưa biết đường lên, tu rồi phải ráng vượt trên lối phàm. Chưa tu đời đảo lam nhâm, tu rồi đời đảo phải khám mỏi bề. Chưa tu chưa biết giác mê, tu rồi mê giác nhất tề phải thông. Chưa tu để tối ở trong lòng, tu rồi phải bật đèn hồng tại tim. Chưa tu bát nhã chưa tìm, tu rồi đại đạo phải xem cho tường. Chưa tu như thể mù sương, tu rồi như anh thái dương chiếu vào. Chưa tu chưa rõ vàng thao, tu rồi phải biết đường nào siêu thân. Chưa tu để lạc bổn căn, tu rồi bên cũ phải phân trở về. Chưa tu thần trí liệt tê, tu rồi thần trí kinh ngay quật cường. Chưa tu còn để oan ương, tu rồi cực lực mở đường quang minh. Chưa tu ma quỷ còn khinh, tu rồi làm các yêu tinh gục đầu. Chưa tu giải thoát không cầu, tu rồi giải thoát là đầu ý mong. Chưa tu tạp niệm trong lòng, tu rồi thì phải dung thông tinh thần. Chưa tu nhắm mắt đưa chân, tu rồi thì phải định phân mới làm. Chưa tu trăm việc đều phàm, tu rồi trăm việc đổi làm thánh nhân. Chưa tu tâm chi dễ khẩn, tu rồi tâm chi kêu sơn một màu. Chưa tu không xét trước sau, tu rồi sao trước đón rào kỳ can. Chưa tu đủ thứ tham gian, tu rồi thì chẳng còn màng lời danh. Chưa tu chưa biết tự sanh, tu rồi sanh tử cố tình vượt qua. Chưa tu không sợ ấy hà, tu rồi sợ nó hơn là dịch ông. Chưa tu thì lắm tự tôn, tu rồi thì chẳng khoe khôn một lời. Chưa tu không sợ luật trời, tu rồi nhân quả chẳng hồi nào quên. Chưa tu làm kẻ khóc rên, tu rồi chẳng để ai nên nỗi sầu. Chưa tu tình nghĩa không sâu, tu rồi tình nghĩa một bầu trời cao. Chưa tu còn ý gạt nhau,
tu rồi chẳng một chút nào giả tâm, chưa tu còn để người lầm tu rồi nghe kẻ mê tầm giúp ngay. Chưa tu còn nói đắng cay, tu rồi lời lẽ thẳng ngay ngọt ngào, chưa tu còn nói hỗn hào. Tu rồi mở miệng đầy màu lễ nghi, chưa tu còn việc gian phi. Tu rồi chẳng một hành vi giải tà, chưa tu xài phí xa quá. Tu rồi tiết kiệm để mà cho dân, chưa tu còn tâm hận sân. Tu rồi chẳng muốn oán hận một ai, chưa tu chưa biết tội đài. Tu rồi thấy kiếp chẳng ai lạ tù, chưa tu chưa biết mình mù. Tu rồi mới biết mộng sầu là đây, chưa tu thấy đất trời quay. Tu rồi mới biết mình sai thấy lầm, chưa tu tưởng Phật xa xăm. Tu rồi thấy Phật tại tâm của mình, chưa tu thiếu tánh kiên trinh. Tu rồi mới thấy lòng mình dẻo dai, chưa tu chưa biết mình sai. Tu rồi mới thấy xưa nay mình lầm, chưa tu chưa thấy quyền thâm. Tu rồi mới rõ thiền lâm diệu màu, chưa tu như ca mắt câu. Tu rồi như thể rừng sâu cột về, chưa tu chân lý bỏ bê. Tu rồi chân lý là quê hương mình, chưa tu luật đạo không dình. Tu rồi luật đạo khắc in trong lòng, chưa tu còn tưởng bao đồng. Tu rồi thông nhất cõi lòng một nơi, chưa tu mê mẫn cảnh đời. Tu rồi cõi tục lòng rời sạch trong, chưa tu phi xác phi công. Tu rồi mượn kiếp trần hồng đi lên, chưa tu ngày tháng bỏ quên. Tu rồi ngày tháng nhớ nên lo lường, chưa tu bông ác xem thường. Tu rồi thấy nó biết lường số căn, chưa tu tâm xấu không dằn. Tu rồi ý quy biết ngăn biết chừa, tu còn nói thiếu thừa. Tu rồi nhất định phải chừa sàm ngôn, chưa tu còn tánh bôn chôn. Tu rồi thì phải hạnh ngôn dung hòa, chưa tu còn lộn Phật ma. Tu rồi minh việc chánh tà không sai, chưa tu chẳng sợ diêm đài. Tu rồi ngán việc đầu thai vô cùng, chưa tu có đạo không dùng. Tu rồi lấy đạo đi cúng cho đời, chưa tu lo việc lỗ lời. Tu rồi lo việc đổ người trầm thanh, chưa tu việc tội càng tăng. Tu rồi việc phước phải năng lo làm, chưa tu danh lợi còn tham. Tu rồi chỉ một lòng ham bồ đề, chưa tu đời dễ làm mê. Tu rồi chẳng để ai bê dỗ lòng, chưa tu Phật lộ chưa thông. Tu rồi giác ngạn trong lòng bàn tay, chưa tu tâm địa không cài. Tu rồi tâm địa tháng ngày bón gieo, chưa tu ruộng phước leo heo. Tu rồi ruộng phước dồi vào trái bông,
chưa tu khô hiểu trong lòng, tu rồi tới tỉnh tự trong chí ngoài. Chưa tu chim thiêu cánh bay, tu rồi rồng được thêm mây phủ vào. Chưa tu cao thấp nghèo giàu, tu rồi bình đẳng với nhau một niềm. Chưa tu còn chịu ngồi im, tu rồi nam bắc kiếm tìm chúng sanh. Chưa tu quên kiếp mộng mành, tu rồi thấy kiếp phù sanh vô thường. Chưa tu gây việc chiến trường, tu rồi không ngất chủ trương hòa bình. Chưa tu còn muốn sát sinh, tu rồi bỏ hết tánh tình hại nhân. Chưa tu còn kể công ơn, tu rồi cứu giúp không cần đền chi. Chưa tu việc phải bỏ đi, tu rồi việc phải nhớ ghi để làm. Chưa tu nghe đạo không ham, tu rồi nghe đạo như sam không rời. Chưa tu lo việc ăn chơi, tu rồi lo việc đổi đời tốt ra. Chưa tu chỉ biết nôm na, tu rồi thì phải hiểu ra thật nhiều. Chưa tu trí huệ mòn tiêu, tu rồi trí huệ phải siêu hơn người. Chưa tu không biết khổ người, tu rồi biết thẹn khi người mình sai. Chưa tu còn phó rủi mai, tu rồi quả phước tự tay mình cầm. Chưa tu để mất đạo tâm, tu rồi tìm cách gieo mầm từ bi. Chưa tu khổ chúng lơ đi, tu rồi thấy khổ chúng thì đồng tâm. Chưa tu thấy của muốn xâm, tu rồi thấy của bỏ nằm cùng ngơ. Chưa tu để nước nguy cơ, tu rồi lo gỡ mối tơ dân tình. Chưa tu sợ khổ cho mình, tu rồi sẵn giả hy sinh cho đời. Chưa tu dân y để lời, tu rồi dân y khắp nơi buộc vào. Chưa tu còn xé sâu nhau, tu rồi tranh giết cỏ ngao tranh giành. Chưa tu bỏ việc nhân sanh, tu rồi dân chúng rách lành biết lo. Chưa tu lo một mình no, tu rồi lo mọi người cho ấm lòng. Chưa tu bỏ phế ruộng đồng, tu rồi dục thúc người trồng lúa khoai. Chưa tu cảnh sống biệt sai, tu rồi cảnh sống muốn ai cũng bằng. Chưa tu còn muốn riêng ăn, tu rồi hột muối cũng còn chia đôi. Chưa tu xã hội bỏ trôi, tu rồi xã hội tài bồi phồn vinh. Chưa tu tưởng đạo làm thinh, tu rồi mới biết đạo hành động luôn. Chưa tu cho đạo mê cuồng, tu rồi biết đạo tính tuôn dường bao. Chưa tu biết một đồng bào, tu rồi biết đến năm châu nhân loài. Chưa tu tưởng một mình tài, tu rồi biết kẻ cũng hay như mình. Chưa tu thấy yếu không binh, tu rồi thấy yếu động tình chở che.
chưa tu lấy mạnh hâm he, tu rồi lấy mạnh ra che chở người. Chưa tu biết nghĩa con lời, tu rồi biết nghĩa không rời lòng lo. Chưa tu thấy đạo không to, tu rồi thấy đạo lớn đó không cùng. Chưa tu mình lỗi tự dung, tu rồi mình lỗi tự trần trị ngay. Chưa tu phản tình ít thay, tu rồi phản tình mỗi ngày không quên. Chưa tu ít xét hư nên, tu rồi tội phước đặt trên tấm lòng. Chưa tu còn giả bởi bồng, tu rồi sống chết một lòng sắt đinh. Chưa tu ít đọc kệ kinh, tu rồi kinh kệ cố tình xem luôn. Chưa tu uống nước quên nguồn, tu rồi ăn trái nhớ ơn người trồng. Chưa tu tự ái đầy lòng, tu rồi lấy lẽ chánh công làm đầu. Chưa tu hay tánh buồn rầu, tu rồi thường tập lúc nào cũng vui. Chưa tu như lửa còn dùi, tu rồi như nước ngọt bùi trong tâm. Chưa tu tức giận dễ lắm, tu rồi tức giận khó chăm đốt lòng. Chưa tu ít tâm cẩn phòng, tu rồi dè dặt trong lòng nhớ luôn. Chưa tu như cọp sổ chuồng, tu rồi lấy trí làm cương ngựa lòng. Chưa tu ít giữ gia phong, tu rồi chẳng để lỗi trong luân thường. Chưa tu ít biết kính nhường, tu rồi lễ phép luôn luôn giữ gìn. Chưa tu còn thiếu tự tin, tu rồi biết lấy sức mình làm nên. Chưa tu nhân đạo còn quên, tu rồi nhân đạo lo đền đáp xong. Chưa tu không sửa trao lòng, tu rồi lo điểm tu trong tấm tình. Chưa tu hèn yếu lòng mình, tu rồi cứng cỏi trước tình cảnh nguy. Chưa tu còn sợ hàng di, tu rồi chỉ sợ đạo nghị dở dang. Chưa tu thấy khó thì than, tu rồi thấy khó cố tràn lướt qua. Chưa tu lo hẹp trong nhà, tu rồi biết nghĩ rộng xa đến ngoài. Chưa tu ít giúp đỡ ai, tu chẳng hở tay giúp giùm. Chưa tu nở thấy lùm tâm, tu rồi lo gỡ cho xong nghiệp đời. Chưa tu còn thích ăn chơi, tu rồi chỉ muốn cứu đời trầm luân. Chưa tu quyến luyến hồng trần, tu rồi coi thế khi cần bỏ ngay. Chưa tu chỉ biết đời nay, tu rồi biết đến lâu dài đời sau. Chưa tu không thấy trần lao, tu rồi thấy rõ chim bao cánh phàm. Chưa tu riêng lợi thì ham, tu rồi riêng lợi không làm chi vui. Chưa tu đạo chẳng biết mùi, tu rồi mùi đạo vô hồi thơm tho. Chưa tu không biết đường dò, tu rồi thấy kệ kinh cho bến bờ.
chưa tu kinh nghĩa còn mờ, tu rồi kinh nghĩa hiểu ra tinh tường. Chưa tu dậy bước lạc đường, tu rồi giao khắp mười phương không lầm. Chưa tu xong cảnh mê tâm, tu rồi xong cảnh giác tâm hữu tình. Chưa tu chưa thấy Phật linh, tu rồi mới thấy Phật minh vô cùng. Chưa tu hành thiện ngại ngùng, tu rồi hành thiện vô cùng nhiệt tâm. Chưa tu giống Phật không ngâm, tu rồi giống Phật cố làm cho lên. Chưa tu hiểu đạo còn quên, tu rồi hiểu đạo ngày đêm nhớ hoài. Chưa tu chưa thấy lạc loài, tu rồi thấy rõ kiếp đài lẻ loay. Chưa tu đời khổ ít xoay, tu rồi thấy khổ mỗi người chịu riêng. Chưa tu tạo khổ lưu liên, tu rồi biết đoạn nghiệp duyên sau này. Chưa tu gây nợ không hay, tu rồi nợ thể chưa gây biết rồi. Chưa tu giống ác đâm chồi, tu rồi giống ác lần hồi tiêu đi. Chưa tu ác khí phụ vì tu rồi ác khí tẩu phi không còn. Chưa tu tội lớn phước mòn, tu rồi phước lớn tội thoáng nhỏ lần. Chưa tu như vật thiêu thân, tu rồi như phụng chinh từng mây cao. Chưa tu thường rước quả vào, tu rồi thì biết đón rào nạn tay. Chưa tu sống đọa chết đài, tu rồi sống ở thác quay về ngôi. Chưa tu bị nghiệp cuốn lôi, tu rồi nghiệp chẳng còn hơi nơi bám vào. Chưa tu vào khổ ra đau, tu rồi đau khổ ra vào sạch không. Chưa tu không chủ được lòng, tu rồi tự chủ ở trong tâm hồn. Chưa tu thần trí ám hôn, tu rồi thì phải trí thần quang minh. Chưa tu còn nhẹ lòng tin, tu rồi bình tĩnh phân minh rõ ràng. Chưa tu mây vọng chưa tan, tu rồi phải lột sạch màn vô minh. Chưa tu chưa thấy lầm mình, tu rồi thấy rõ dáng hình của tâm. Chưa tu bốn vách còn nằm, tu rồi bốn vách nhảy phăng ra ngoài. Chưa tu dễ loạn mắt tay, tu rồi hai mắt khó lai chuyển lòng. Chưa tu như thể bướm mông, tu rồi như thể gió giống trên cành. Chưa tu vật cảm tình sanh, tu rồi vật cảm trí minh chánh tà. Chưa tu Phật văn trong nhà, tu rồi Phật chẳng đi xa ngày nào. Chưa tu vật dục khát khao, tu rồi vật dục không nao núng lòng. Chưa tu như trứng bỏ không, tu rồi như trứng nằm trong mẹ gà. Chưa tu người quá ra ma, tu rồi người đổi thành ra Phật thần. Chưa tu xác tục hồn trần, tu rồi xác tục hồn thần Phật tiên. Chưa tu bị khóa còn xiềng, tu rồi mở khóa có thuyền chở đi.
chưa tu, cái buộc cái trì tu rồi lòng chẳng sự chi buộc ràng. Chưa tu hành động hoang mang, tu rồi hành động có đàn lối đi. Chưa tu hoàn cảnh chỉ huy, tu rồi hoàn cảnh khó di chuyển mình. Chưa tu vì nắng phạm tình, tu rồi thấy kiếp phù sinh ra gì. Chưa tu vì quá mê si, tu rồi thấy chẳng vật chi bận lòng. Chưa tu vì mến bác đồng, tu rồi thấy bạc nó không cứu mình. Chưa tu chỉ biết hữu hình, tu rồi biết đến vô sinh cõi ngoài. Chưa tu chờ chết quỷ lai, tu rồi chờ mãn kiếp đài Phật quy. Chưa tu nguồn cội quên đi, tu rồi nguồn cội biết tri lối về. Chưa tu lạc vãng đường mây, tu rồi thấy rõ kiến quê khứ hồi. Chưa tu như cá mê mồi, tu rồi như thể trăng trôi trên dòng. Chưa tu đời chẳng hề sống, tu rồi đời chẳng đeo bồng sự chi. Chưa tu đành chịu ra thi, tu rồi thi ra nhưng kỳ thật không. Chưa tu thật tương khó trông, tu rồi thật tướng nhìn thông tận nguồn. Chưa tu khi chết rối cuồng, tu rồi khi chết tỉnh tuồn như không. Chưa tu chết chẳng thoa lòng, tu rồi chết được yên trong tâm hồn. Chưa tu chịu mãi vong tồn, tu rồi ra được ngoài dòng tử sanh. Chưa tu chưa khỏi sầu thành, tu rồi vĩnh cửu nương mình lạc ban. Chưa tu hết hiệp rồi tan, tu rồi tan hiệp thế gian không còn. Chưa tu huệ mạng lần mòn, tu rồi huệ mạng vuông tròn hiển khai. Chưa tu nở khổ kéo dài, tu rồi nở khổ một ngày ngắn đi. Chưa tu đọa kiếp trường kỳ, tu rồi kiếp đọa mang đi không còn. Chưa tu tâm tổ hiếu vốn, tu rồi tâm tổ cung đồng siêu thân. Chưa tu lụy thế sầu tăng, tu rồi lụy thế như đăng đốt truyền. Chưa tu chẳng tự độ yên, tu rồi sẽ được thừa duyên cứu người. Chưa tu thân ra hồn rời, tu rồi thân ra hồn ngồi tòa sen. Chưa tu thân chiếu tối đen, tu rồi thân chiếu hơn đèn sáng trưng. Chưa tu ma quỷ còn gần, tu rồi ma quỷ quản thần chạy xa. Chưa tu xa Phật gần ma, tu rồi rần gần Phật xa tà ma đi. Chưa tu chưa rõ quyền vi, tu rồi diệu pháp mâu ni thấm nhuần. Chưa tu tay mắt như dừng, tu rồi thông việc chưa từng được thông. Chưa tu còn tiểu ti lầm, tu rồi mở chí đại đồng từ bi. Chưa tu kinh kệ bất tri, tu rồi kinh kệ khắc ghi trong lòng. Chưa tu nay bưởi mây bồng,
tu rồi như thể ba tòng luôn sanh, chưa tu không thiết sự lành, tu rồi sự thiện chặt dình trong tâm. Chưa tu giống thiện chưa ngâm, tu rồi giống thiện nảy mầm lớn lên, chưa tu việc Phật thường quên. Tu rồi việc Phật luôn bên đây lòng, chưa tu quên kiếp trần hồng, tu rồi nhớ kiếp tạm không lâu bền. Chưa tu sanh tử bỏ quên, tu rồi sanh tử là tên đứng đầu, chưa tu bị ngạn rút cầu, tu rồi bị ngạn cố bấu cho gần, chưa tu chỉ biết giả thân, tu rồi lấy giả độ chân đời mình, chưa tu tưởng Phật xa nghìn. Tu rồi thấy Phật với mình không xa, chưa tu tự độ chưa qua, tu rồi tự độ độ tha đầy lòng. Chưa tu ma Phật không thông, tu rồi ma Phật được trông thấy rành, chưa tu không thấy khổ sanh, tu rồi sanh khổ thấy rành từng ly. Chưa tu chưa thấy mê si, tu rồi thấy rõ những gì vô minh, chưa tu quên mở tâm linh, tu rồi lo mở tánh mình không quên, chưa tu tâm niệm bấp bênh. Tu rồi tâm niệm như trên thạch bàn, chưa tu buộc nở làng can, tu rồi nở gỡ không toan buộc vào, chưa tu còn tánh hùng hào. Tu rồi chỉ một quê lòng vào từ bi, chưa tu nhân quả còn nghi. Tu rồi nhân quả biết tri ba đời, chưa tu tưởng kiếp thành thơi. Tu rồi thấy rõ kiếp đời lao lung, chưa tu để khổ đến cùng, tu rồi cố sức dậy dùng cho ra. Chưa tu không thấy mình già, tu rồi thấy kiếp như hoa phải tàn, chưa tu không thấy tuần hoàn, tu rồi thấy rõ nghiệp oan xây dần. Chưa tu tưởng chẳng mắt thần, chưa tu rồi thấy rõ cái cân thiên đình. Chưa tu còn dối lòng mình, tu rồi mình chẳng để sinh dối lòng. Chưa tu trời rộng thấy không, tu rồi trời rộng thấy đông thánh thần. Chưa tu thân chỉ thấy thân, tu rồi thân thấy có chân linh hồn, chưa tu chưa rõ vong tồn, tu rồi biết chết nhưng hồn không tiêu. Chưa tu chẳng thiết cầu siêu, tu rồi cần độ cho tiêu nghiệp đài, chưa tu chẳng thấy đầu thai. Tu rồi thấy việc sanh lai hồng trần, chưa tu cứ để chết dần, tu rồi lấy chết đổi thân sống còn. Chưa tu vào cuối ra lòn, tu rồi lánh kiếp vô thường khiến say. Chưa tu ăn một cả hai, tu rồi thì chẳng còn dây một điều. Chưa tu nhiều việc làm liều, tu rồi thiện ác bao nhiêu định rành. Chưa tu khi rẻ tu hành, tu rồi thấy kẻ làm lành kính yêu. Chưa tu ý quấy hay chiều, tu rồi ý quấy một điều không theo.
chưa tu dữ tở hùm béo, tu rồi hiền tở tượng treo Phật bàn. Chưa tu không giúp thế gian, tu rồi tìm cách mở đàn độ dân. Chưa tu còn tánh phạm trần, tu rồi như tánh Phật thần từ bi. Chưa tu mắt kệ ai nguy, tu rồi thấy kẻ khổ thì giúp ngay. Chưa tu vật chất khiến sai, tu rồi vật chất không lai được lầm. Chưa tu còn nhiễm hơi đồng, tu rồi bạc khó xui lầm bất minh. Chưa tu hiếu sát đẩy tình, tu rồi tập tâm hiếu sinh một niềm. Chưa tu tịnh độ không tìm, tu rồi tịnh độ ngày đêm cầu về. Chưa tu trần tục còn mê, tu rồi trần tục không hề say xưa. Chưa tu mỗi việc mỗi ưa, tu rồi biết nhịn biết chừa muốn ham. Chưa tu đầy dậy tánh tham, tu rồi tham tánh đổi làm thi tâm. Chưa tu huệ mạng tiêu trầm, tu rồi huệ mạng cố làm sáng lên. Chưa tu còn ngã một bên, tu rồi đứng thẳng ngay trên đại đồng. Chưa tu quan phê cõi lòng, tu rồi lòng có chủ ông tại nhà. Chưa tu như bệnh trầm kha, tu rồi như có ma ha cam lồ. Chưa tu còn lát tam đồ, tu rồi phải vượt khỏi cơ luân hồi. Chưa tu chìm nổi không thôi, tu rồi thì kiếp lưng dơi chẳng còn. Chưa tu nghiệp tội khó mòn, tu rồi nghiệp tội như hòn sương mây. Chưa tu tâm khó thể khai, tu rồi như rút then gài nơi tâm. Tu đạo chẳng lo tầm, tu rồi đi đứng ngồi nằm đều tu. Chưa tu quên pha trí ngu, tu rồi cố vẹt mây mù trong tâm. Chưa tu chỉ thấy hương trầm, tu rồi hương khói thấy tâm ẩn vào. Tu lòng chẳng quý bao, tu rồi lòng thấy giá cao vô cùng. Chưa tu xử thế lạnh lùng, tu rồi xử thế mặn nồng kính yêu. Chưa tu còn tánh tự kiêu, tu rồi càng phải biết điều tự khiêm. Chưa tu kim cổ ích tìm, tu rồi lấy việc cổ kim xoay mình. Chưa tu suy nhược ý tình, tu rồi tình ý sắc đinh can cường. Chưa tu ít chịu suy lường, tu rồi thường xét mỗi đường thật hư. Chưa tu biết quỷ không trừ, tu rồi biết quỷ tự cứ xử liền. Chưa tu đời dễ làm ghiền, tu rồi không để đời khiên giận lòng. Chưa tu nhơ nhớp chập chồng, tu rồi thì phải lắm trong tâm hồn. Chưa tu như lúc quỳnh hôn, tu rồi như thể trời cơn minh bình. Chưa tu mình chẳng hiểu mình, tu rồi mình hiểu rõ tình mình hơn. Chưa tu còn tiên ác nhân, tu rồi phải đổi danh thôn sĩ hiền.
chưa tu tâm niệm đảo điên, tu rồi tâm niệm bình yên vững vàng. Chưa tu ăn nói bướng càng, tu rồi ăn nói đàng hoàng phân minh. Chưa tu còn kém đức tin, tu rồi tâm đức kiện trinh đủ đầy. Chưa tu muốn một mình hay, tu rồi muốn khắp người tài như nhau. Chưa tu phân biệt nghèo giàu, tu rồi bần phú như nhau đồng quyền. Chưa tu luật kém hơn tiền, tu rồi tiền phải tùng quyền luật nghi. Chưa tu bổn phận trốn đi, tu rồi bổn phận biết đi để làm. Chưa tu phàm cứ để phàm, tu rồi phàm cố đổi làm thánh tiên. Chưa tu thấy sống từ riêng, tu rồi thấy sống quan liên với người. Chưa tu xã hội bỏ rơi, tu rồi xã hội loài người biết lo. Chưa tu mặc kẻ đói nó, tu rồi nó đói biết lo cho người. Chưa tu viết nghĩa biến lời, tu rồi viết nghĩa vui tươi lo làm. Chưa tu còn nói Bắc Nam, tu rồi Nam Bắc chỉ làm một thôi. Chưa tu non nước bỏ trôi, tu rồi non nước tài bồi cho hưng. Chưa tu trước nghĩ cho thân, tu rồi trước nghĩ cho dân phận nhiều. Chưa tu lễ nghĩa bỏ liều, tu rồi lễ nghĩa sớm chiều dồi cao. Chưa tu còn tiếng hỗn hào, tu rồi ai cũng ngọt ngào dạ thưa. Chưa tu còn cánh gác lừa, tu rồi ai cũng bán mua chân thành. Chưa tu bè phải ghét ganh, tu rồi bè phải không sanh ghen hờn. Chưa tu tình nghĩa phải lờn, tu rồi tình nghĩa kêu sân một niềm. Chưa tu khổ chung để im, tu rồi khổ chung cố tìm cứu ra. Chưa tu hao chiến hơn hòa, tu rồi hòa ái hơn là chiến tranh. Chưa tu bỏ việc nhân sanh, tu rồi tạo việc ấm lành cho dân. Chưa tu trí đức không cần, tu rồi trí đức thập phần quan tâm. Chưa tu còn nản lấn xâm, tu rồi xâm lấn cố làm cho tiêu. Chưa tu nhân loại kém yêu, tu rồi nhân loại nâng niu tận tình. Chưa tu còn muốn đau binh, tu rồi không muốn cảnh tình can qua. Chưa tu thấy chết lơ là, tu rồi thấy chết xót xa đời người. Chưa tu tạo khóc hơn cười, tu rồi thường muốn cho người đều vui. Chưa tu tưởng đạo đi lùi, tu rồi thấy đạo bảo người tiến xa. Chưa tu tưởng đạo quên ma, tu rồi thấy đạo vạch ra Phật đài. Chưa tu đạo chẳng đói hoài, tu rồi thấy đạo mở khai đường về. Chưa tu cho đạo là mê, tu rồi thấy đạo là quê cảnh mình. Chưa tu lời Phật không tin, tu rồi lời Phật đem in trong lòng. Chưa tu tưởng đạo là ngông,
tu rồi thấy đạo khai thông tâm hồn, chưa tu tưởng đạo cuồng ngôn. Tu rồi thấy đạo là chân pháp màu, chưa tu đạo chẳng tâm cầu. Tu rồi thấy đạo cao sâu đáng tìm, chưa tu tưởng đạo liêm diêm. Tu rồi thấy đạo oai nghiêm nhãn thần, chưa tu tưởng đạo làm bần. Tu rồi thấy đạo giúp dân phú cường, chưa tu rời rác thôn hương. Tu rồi làng xóm tình thương đậm đà, chưa tu chỉ hiểu riêng ta. Tu rồi được hiểu rộng ra muôn người, chưa tu ít biết khổ người. Tu rồi mình biết chê cười mình hư, chưa tu lòng tở cẩu trừ. Tu rồi lòng đổi ra như tiên rồng, chưa tu trời Phật tưởng không. Tu rồi trời Phật thấy trong tâm người, chưa tu nghe đạo thì cười. Tu rồi nghe đạo nhận lời cao siêu, chưa tu lòng tở lửa tiêu. Tu rồi lòng thấy như chiều gió qua, chưa tu người thấy người ta. Tu rồi người thấy Phật ma khác lòng, chưa tu người chết tưởng không. Tu rồi người chết thấy trong kiếp sau, chưa tu như cá trong ao. Tu rồi như cá mình lao suối thần, chưa tu ở mãi cõi trần. Tu rồi nhất định gửi thân Phật đài, chưa tu thần chết vãng lai. Tu rồi thần chết trải dài một khi, chưa tu vô đạo vô nghì. Tu rồi hữu đạo hữu tri nghĩa tình, chưa tu lòng thật xa mình. Tu rồi mình được biết tin nơi lòng, chưa tu mây an bóng hồng. Tu rồi thấy tận đáy lòng hằng nga, chưa tu thấy Phật ở xa. Tu rồi thấy Phật hiện ra bên mình, chưa tu Phật cách muôn nghìn. Tu rồi Phật trước tâm tình một ly, chưa tu lối quỷ thường đi. Tu rồi đường Phật tập quy một lòng, chưa tu Phật có tưởng không. Tu rồi thấy Phật đầy trong hoàn cầu, chưa tu không thấy đạo màu. Tu rồi thấy đạo cao sâu diệu quyền, chưa tu khô hạn tâm điền. Tu rồi tâm địa trở nên tươi nhuận, chưa tu quen lạ còn phân. Tu rồi quen lạ muốn thân một niềm, chưa tu ai giỏi thì dìm. Tu rồi ai giỏi thì tìm học theo, chưa tu còn ý nại xeo. Tu rồi trách nhiệm biết đeo trong lòng, chưa tu nhát trước lẽ công. Tu rồi công nghĩa lầm không rụt rè, chưa tu thấy yếu hiếp đè. Tu rồi thấy yếu thì che chở dùm, chưa tu còn muốn trăng cầm. Tu rồi không muốn giết cầm trói ai, chưa tu đem kẻ đọa đài. Tu rồi không muốn cho ai cực hình, chưa tu giải khổ riêng mình. Tu rồi giải khổ nhân sinh khắp cùng, chưa tu mặc kệ ai hung. Tu rồi chẳng muốn người lung lạc người, chưa tu học kẻ sở cười. Tu rồi vui học những người mình thua,
chưa tu còn chịu nịnh lùa, tu rồi không chịu á vua người nào, chưa tu ít tánh hiệp hào, tu rồi hào hiệp dồi vào trong tâm. Chưa tu lời phải giả câm, tu rồi lời phải thì hầm nói lên. Chưa tu lẽ phải bỏ quên, tu rồi lẽ phải cố bên đến cùng. Chưa tu ý chí bằng dùng, tu rồi ý chí nấu nung sẵn sàng. Chưa tu chỉ biết họ hàng, tu rồi biết đến xóm làng gần xa. Chưa tu chỉ biết có ta, tu rồi biết có quốc gia đồng bào. Chưa tu chỉ muốn mình giàu, tu rồi lòng muốn người nào cũng sang. Chưa tu đối xử ngộ ngang, tu rồi đối xử biết đàn nghĩa nhân. Chưa tu quên hạnh phúc dân, tu rồi hạnh phúc chư nhân biết gìn. Chưa tu thời thế mặt tình, tu rồi thời thế thấy mình phải lo. Chưa tu chỉ để mình no, tu rồi biết giúp người cho ấm lòng. Chưa tu còn thiếu tâm đồng, tu rồi Nam Bắc một lòng thương yêu. Chưa tu đồng bái điều hiu, tu rồi đồng bái phì nhiêu hoa màu. Chưa tu ít giúp người nào, tu rồi biết giúp đỡ nhau mọi điều. Chưa tu no sớm đói chiều, tu rồi hai bữa chia đều nhau no. Chưa tu chỉ một mình lo, tu rồi được kẻ lo cho với mình. Chưa tu sao trước vắng tanh, tu rồi sao trước có anh em nhiều. Chưa tu tưởng đạo buồn hiu, tu rồi thấy đạo lắm đều vui tươi. Chưa tu bè bạn thiếu người, tu rồi bè bạn khắp trời có đông. Chưa tu sống giữa gai trong, tu rồi sống giữa tấm lòng người ta. Chưa tu việc ít hiểu ra, tu rồi việc được gần xa chỉ dùm. Chưa tu cảnh sống tối tu rồi cảnh sống vô cùng sáng choang. Chưa tu quay thiếu người can, tu rồi quay có người ngăn cản dùm. Chưa tu như thể bụi lùm, tu rồi như thể kiện trong chậu vàng. Chưa tu sống chết riêng toan, tu rồi sống chết xóm làng chung lo. Chưa tu không biết lối dò, tu rồi có kẻ vạch cho bước đường. Chưa tu gâu ó thùng hương, tu rồi làng xóm biết nhường nhìn nhau. Chưa tu quen biết ít chào, tu rồi quen biết gặp nhau hỏi liền. Chưa tu thường nói vô duyên, tu rồi câu chuyện hàn huyên cũng đầm.
chưa tu tiết tháo không cầm tu rồi tiết tháo biết làm quý cao. Chưa tu tưởng đạo làm màu tu rồi thấy đạo thật cao trong ngoài. Chưa tu tưởng đạo sơ sài tu rồi thấy đạo dồi mài công phu. Chưa tu chưa rõ nghĩa tu, tu rồi thấy đạo cao sâu phi thường. Chưa tu thì hãy tu bương, tu rồi sẽ thấy rõ đường chân tu. Chưa tu kinh nghĩa thấy lu, tu rồi kinh nghĩa mỗi câu là đèn. Chưa tu thấy đã soi đen, tu rồi đã soi biết nhen lửa hồng. Chưa tu phó mặt núi sông, tu rồi quyết lập tiên bồng thế gian. Chưa tu tưởng đạo mơ màng, tu rồi thấy đạo hoàn toàn có căn. Chưa tu nên sớm ăn năn, tu rồi thấy đạo vô ngần thiên liên. Chưa tu chưa rõ tục tiên, tu rồi phàm thanh hai miền thấy ra. Chưa tu sợ việc bỏ nhà, tu rồi thấy đạo tại gia cũng thành. Chưa tu hãy ráng tu hành, tu rồi sẽ thấy đạo lành rất thiên. Chưa tu chưa rõ bí quyền, tu rồi thấy sự chứng minh Phật trời. Chưa tu tưởng đạo như đời, tu rồi thấy đạo khác người đời mê. Chưa tu tu kẹo trái bay, tu rồi thấy rõ sự mê qua rồi. Chưa tu thì ráng tỉnh hồi, tu rồi thấy rõ con người nên tu. Chưa tu còn muốn ngao du, tu rồi muốn giải mộng sầu thế gian. Chưa tu không thấy khổ nạn, tu rồi thấy rõ thế gian nan đời người. Chưa tu thường phó cơ trời, tu rồi quả phước từ nơi mình cầm. Chưa tu ích chủ lấy tâm, tu rồi tâm hạnh được làm chủ luôn. Chưa tu vui chính là buồn, tu rồi buồn chính là nguồn an vui. Chưa tu lửa dục còn thui, tu rồi lửa dục hết vùi trong tâm. Chưa tu lầm chẳng biết lầm, tu rồi lầm mới khởi tâm biết liền. Chưa tu chỉ biết nhãn tiền, tu rồi biết việc oán khiến ba đời. Chưa tu mưu việc nhất thời, tu rồi mưu việc lâu đời trường miên. Chưa tu tục tưởng là tiên, tu rồi lấy tục đổi duyên Phật trời. Chưa tu chưa thấy mộng đời, tu rồi thấy rõ kiếp người mòn hao. Chưa tu còn mến trần lao, tu rồi chỉ muốn tẩu đào khỏi mê. Chưa tu cảnh cũ quên về, tu rồi cảnh cũ lo bề hồi quy. Chưa tu vì chẳng xét suy, tu rồi vì bởi chịu trí cõi nguồn.
tu bị vật làm cuồng, tu rồi lấy vật làm đường tiện nghi. Chưa tu cõi tục còn y tu, rồi cõi tục biến đi có ngày. Chưa tu mấy khổ kéo dài, tu rồi mấy khổ kiếp này rửa tiêu. Chưa tu chớ có nói liều, tu rồi thấy rõ những điều đáng tin. Chưa tu cũng ráng sửa mình, tu rồi thì phải nhớ gìn đường tu. Chưa tu cũng phải trưởng phu, tu rồi càng ở đúng câu thánh hiền. Chưa tu việc quay ráng kiên, tu rồi việc quay cố nhiên không làm. Chưa tu ráng bất tham lam, tu rồi phàm tâm muốn ham phải chừa. Chưa tu cũng chớ gạt lừa, tu rồi lừa gạt phải ngừa bỏ xong. Chưa tu cũng nhớ dằn lòng, tu rồi nhẫn nhục càng không nên rời. Chưa tu cũng chớ ngạo đời, tu rồi càng đối với người khiêm cung. Chưa tu cũng ở hiếu trung, tu rồi trung hiếu càng nung trong lòng. Chưa tu ráng giữ gia phong, tu rồi càng phải vẹn trong luân thường. Chưa tu cũng ráng thiện lương, tu rồi lương thiện phải trương xa gần. Chưa tu cũng giữ đạo nhân, tu rồi nhân đạo phải cần treo gương. Chưa tu cũng chớ bao cường, tu rồi cường bảo là đường cấm ngăn. Chưa tu tánh nóng nên dằn, tu rồi càng phải chần ngăn lửa lòng. Chưa tu cũng ở chánh công, tu rồi công chánh càng không thể rời. Chưa tu cũng phải giữ lời, tu rồi hứa hẹn với người không sai. Chưa tu cũng chớ hại ai, tu rồi càng chẳng gây tai họa người. Chưa tu cũng biết hổ ngươi, tu rồi càng thẹn thùa nơi mình lầm. Chưa tu cũng nhớ xét tâm, tu rồi trong giả thường tầm kiếm luôn. Chưa tu cũng chớ quên nguồn, tu rồi uống nước càng thương người đầu. Chưa tu ráng nhớ đồng bào, tu rồi nòi giống càng giao lòng thương. Chưa tu đừng bỏ thôn hương, tu rồi làng xóm càng thương nhau nhiều. Chưa tu cũng ở biết điều, tu rồi nhân cách phải nhiều hơn xưa. Chưa tu cũng chớ thiếu thừa, tu rồi lời nói càng lừa lọc hơn. Chưa tu cũng ráng thi ân, tu rồi việc nghĩa càng cần hy sinh. Chưa tu thì cũng phải lành, tu rồi lành sự càng bành trướng ra. Chưa tu cũng ở cho hòa, tu rồi hòa với muôn nhà cần lo. Chưa tu cũng chớ bo bo, tu rồi cần phải ở cho rộng lòng. Chưa tu ráng chi đại đồng, tu rồi chi cả cạn trồng gieo xa. Chưa tu ráng mở trí ra,
Tu rồi tri thức phải là khai thông, chưa tu cũng ráng sạch trong. Tu rồi trong sạch nơi lầm càng thêm, chưa tu cũng phải dịu mềm. Tu rồi ngôn ngữ càng thêm ngọt ngào, chưa tu cũng chớ hỗn hào. Tu rồi càng chẳng cấu cào ngổ ngang, chưa tu răng bỏ dối gian. Tu rồi gian dối lại càng tránh xa, chưa tu phải biết người ta. Tu rồi mình với người là thường tân, chưa tu phải quấy nên phân. Tu rồi phải quấy càng cần xét suy, chưa tu cũng giữ lễ nghi. Tu rồi lễ nghĩa càng ghi trong lòng, chưa tu nhớ gạn đục trong. Tu rồi trong đục càng không để lầm, chưa tu cũng ráng bình tâm. Tu rồi tâm giữ hàng năm luôn bình, chưa tu cũng chớ bà tính. Tu rồi tin tưởng càng gìn giữ hơn, chưa tu ơn phải nhớ ơn. Tu rồi ơn dẫu chết thân cũng đền, chưa tu cũng ráng tiến lên. Tu rồi càng tiến kịp tên thánh hiền, chưa tu hút sách chớ ghiền. Tu rồi hút sách cố nhiên phải trừ, chưa tu việc xấu cũng từ. Tu rồi việc xấu càng trừ sạch không, chưa tu ngoài ráng tu trong. Tu rồi càng phải lo sống trong ngoài, chưa tu ráng ở thẳng ngay. Tu rồi ngay thẳng sanh nhai một đường, chưa tu công lý phải tường. Tu rồi công lý càng nương không rời, chưa tu cũng khéo xử đời. Tu rồi đời đạo đối nơi phải rành, chưa tu chớ ghét tu hành. Tu rồi thấy kẻ hiền lành càng thương, chưa tu chớ nhạo rau tương. Tu rồi trái lạc lòng thường kính yêu, chưa tu lời quay chớ chiều. Tu rồi lời quấy không điều nào nghe, chưa tu chớ học ngón lòe. Tu rồi càng tranh hẳn phe bịch đời, chưa tu cũng ráng thức thời. Tu rồi thời cuộc trong đời phải thông, chưa tu chớ ở hay lòng. Tu rồi càng giữ thủy chung một niềm, chưa tu chớ để đắm chìm. Tu rồi chìm đắm lo tìm vớt ra, chưa tu chớ hẹp lòng ta. Tu rồi tâm đức vị tha càng nhiều, chưa tu nhân loại nên yêu. Tu rồi cần phải nâng niu loại người, chưa tu cũng phải vui tươi. Tu rồi càng phải nói cười có duyên, chưa tu ráng tập bút nghiêng. Tu rồi chữ nghĩa càng chuyên học hành, chưa tu ăn nói cho thanh. Tu rồi đôi đáp càng rành từng câu, chưa tu ráng học cho sâu. Tu rồi càng phải rộng bầu kinh luân, chưa tu chớ bỏ lòng dân. Tu rồi ý kẻ xa gần không quên,
chưa tu tu được thì nên tu, rồi cương quyết tiến lên thì thành. Chưa tu tưởng đạo khó hành, tu rồi thấy đạo hoại thành do tâm. Chưa tu ra mặt tu thầm tu, rồi đi đứng ngồi nằm đều tu. Chưa tu Phật ráng tu nhu, tu rồi tam giáo gồm thu một đường. Chưa tu cũng ráng trợ tương, tu rồi tương trợ mọi phương cho người. Chưa tu thấy nghĩa chớ lười, tu rồi thấy nghĩa rất vui lòng làm. Chưa tu gia đạo ráng kham, tu rồi gia đạo thiện lắm tu gồm. Chưa tu cũng giữ cho thôn, tu rồi chớ thẹn sen đốm trên bùng. Chưa tu khuyên phải nên tùng, tu rồi khuyên phải vô cùng biết ơn. Chưa tu cũng ráng xử thân, tu rồi mình tự xử hơn để người. Chưa tu cũng tính xong đời, tu rồi càng xử phận người tròn vuông. Chưa tu cũng phải tính tuồn, tu rồi càng chẳng để cuồng loạn tâm. Chưa tu nhớ tránh lỗi lầm, tu rồi lầm lỗi càng làm cho tiêu. Chưa tu cà làm cũng lửa điều, tu rồi càng chọn việc theo chánh đường. Chưa tu nhớ tránh hòa ương, tu rồi những việc bất tường không gây. Chưa tu nên sợ trả dai, tu rồi dai trả thường hay răng lòng. Chưa tu nhân quả ráng thông, tu rồi nhân quả lầm không thể rời. Chưa tu cũng kính Phật trời, tu rồi trời Phật trọn đời tin theo. Chưa tu chớ tánh hùm beo, tu rồi lòng giả quỷ yêu phải trừ. Chưa tu ráng bỏ thói hư, tu rồi tật xấu trong người chừa ngay. Chưa tu cũng phải nhân tay, tu rồi càng chẳng gắt gai với người. Chưa tu cũng ráng giúp đời, tu rồi lòng cứu độ người càng tăng. Chưa tu cũng khá ăn năn, tu rồi lỡ phạm liền răng sửa lòng. Chưa tu cũng nhớ tổ tông, tu rồi tâm tổ hằng mong vẹn đền. Chưa tu bổn phận đừng quên, tu rồi bổn phận phải nên hoàn thành. Chưa tu cũng trọng gia danh, tu rồi danh giá cao thanh càng dình. Chưa tu chớ lạ lời tình, tu rồi đức hạnh càng dình sạch trong. Chưa tu cũng chớ bưởi bầm, tu rồi bỏ thói hay lòng ở ăn. Chưa tu tánh ác phải răng, tu rồi tánh ác cố phân tận nguồn. Chưa tu ráng chớ hẹn xuông, tu rồi thì phải luôn luôn thật hành. Chưa tu ráng tập tánh lành, tu rồi tánh thiền kết thành ngày đêm. Chưa tu lỗi bất tờ đừng thêm, tu rồi lỗi chẳng để nên trong lòng.
chưa tu chớ thoái mũi mồng tu rồi cần phải mở lòng tầm tơ. Chưa tu cũng chớ bận nhớ tu rồi đời sống càng cho thơm lành. Chưa tu nghèo cũng cho thanh, tu rồi nghèo chịu không sanh lòng tà. Chưa tu cũng phải thật thà, tu rồi chân chất dũng là bổn căn. Chưa tu cũng chớ tham ăn, tu rồi có của lo làm phước duyên. Chưa tu ráng thuận sớm riêng, tu rồi cần phải kết liên trong làng. Chưa tu cũng giúp nghèo nàng, tu rồi nghèo khổ lắm càng đỡ nâng. Chưa tu cũng ở có nhân, tu rồi càng lấy đức ân sống đời. Chưa tu chớ trái đạo người, tu rồi công việc ở đời phải minh. Chưa tu cũng biết nhục dinh, tu rồi dinh nhục hơn tình thường nhân. Chưa tu cũng phải yêu dân, tu rồi yêu chúng dân hơn yêu mình. Chưa tu cũng phải rộng tình, tu rồi càng mở vô nghìn khoan dung. Chưa tu cũng phải hiếu trung, tu rồi trung hiếu phụng cũng hơn người. Chưa tu chớ để đợi cười, tu rồi càng tốt cho người soi gương. Chưa tu cùng kính Phật đường, tu rồi càng phải trùng dương pháp màu. Chưa tu đạo lý khá cầu, tu rồi đạo lý lúc nào cũng theo. Chưa tu chánh nghĩa ráng đeo, tu rồi chánh nghĩa càng gieo sâu dày. Chưa tu cũng giúp nhân loại, tu rồi càng phải đoái hoài chúng sanh. Chưa tu cũng giữ giá danh, tu rồi chẳng để hôi tanh đợi mình. Chưa tu cương kỵ cũng dình, tu rồi càng trọng gia đình phong nghi. Chưa tu cũng niệm A Di, tu rồi càng phải thượng ghi Phật Đà. Chưa tu cũng giúp người ta, tu rồi càng đổ gần xa khốn nạn. Chưa tu cũng chọn ngày đàn, tu rồi càng phải mở mang nẻo lành. Chưa tu cũng giữ tính thành, tu rồi càng phải ngôn hành nhất chân. Chưa tu nhân cũng biết nhân, tu rồi nhân phải càng hơn nhân thường. Chưa tu tà chánh phải tường, tu rồi tà chánh cạn lường biết xa. Chưa tu cũng xét Phật ma, tu rồi càng biết rộng ra thăng trầm. Chưa tu đường chánh cũng tầm, tu rồi đường chánh càng thấm cội nguồn. Chưa tu nhân nghĩa đừng buông, tu rồi nhân nghĩa càng thương khắp cùng. Chưa tu việc nghĩa phải hùng, tu rồi việc nghĩa càng cung phụng nhiều. Chưa tu ác quả đừng chiêu, tu rồi ác quả không gieo cho đời. Chưa tu cũng phải thức thời, tu rồi càng tình sự đời nhiều hơn. Chưa tu tu gấp kịp cơn, tu rồi càng chẳng để cơn hút đò.
chưa tu đường đạo ráng dò tu rồi càng mở thêm to Phật đàn. Chưa tu chưa quá mê mang tu rồi càng phải đánh tan mộng trần. Chưa tu cũng ráng định thần tu rồi càng phải minh phân tâm hồn. Chưa tu ác chớ tích tồn tu rồi tiêu dâm ác chốn ba đời. Chưa tu Phật ráng tu người, tu rồi người Phật đồng thời song tu. Chưa tu ráng pha trí ngu tu rồi càng phải trí màu khai thông. Chưa tu ráng ở sạch trong tu rồi càng chẳng để lòng bận nhớ. Chưa tu ráng đọc giảng cơ tu rồi cơ giảng không giờ nào quên. Chưa tu cũng ráng siêu lên tu rồi càng bước tột trên niết bàn. Chưa tu cũng nhớ họ hàng tu rồi thân tộc gia đàn độ xong. Chưa tu việc đạo ráng thông tu rồi việc đạo ngoại trong phải rành. Chưa tu cũng ráng làm lành tu rồi thiện sự thương hành ngày đêm. Chưa tu tội giảm chớ thêm tu rồi càng chẳng nên đem tội vào. Chưa tu thì ráng tu mau, tu rồi tu tới cho cao đạo trường. Chưa tu khá chọn chánh đường tu rồi chớ để lạc phường yêu ma. Chưa tu ráng niệm Di Đà tu rồi lục tự không xa trong lòng. Chưa tu cũng nể thiên công, tu rồi nhân quả càng không xem thường. Chưa tu khá rõ sâu đường, tu rồi càng tranh mối giường trầm luân. Chưa tu ráng tranh ác nhân, tu rồi nghiệp dữ càng dừng bước xa. Chưa tu cũng kiếm lối ra, tu rồi ráng mở đường qua Phật đài. Chưa tu ráng biết trần ai, tu rồi phải rõ nghiệp đài phàm gian. Chưa tu nợ bao chớ mang, tu rồi chớ để buộc ràng oan gia. Chưa tu đời phải xét ra, tu rồi càng thấy nghe xa thấy tình. Chưa tu cũng ráng sửa mình, tu rồi càng phải giữ gìn thân tâm. Chưa tu giống thiện ráng dâm tu rồi giống thiện quyết làm lên cây. Chưa tu tu gấp kiếp này tu rồi chẳng muốn kéo dài đời sau. Chưa tu tu kẻo mòn hao tu rồi thì ráng làm sao sớm thành. Chưa tu tu kéo tan tành tu rồi biết kiếp chỉ mình càng lo. Chưa tu tìm kẻ chỉ cho tu rồi biết lối ráng dò đi theo. Chưa tu việc thiện ráng đeo tu rồi gương thiện phải treo cho đời. Chưa tu tu tất kiếp người tu rồi tu kiếp cổ thời chân nhân. Chưa tu ráng sự vẹn thân tu rồi thì phải tứ ân lo đền. Chưa tu tu được ác nên tu rồi thì ráng tiến lên mỗi ngày.
chưa tu khó tránh nghiệp đài tu rồi cố gắng sau này thung dung. Chưa tu tu chớ ngại ngùng tu rồi tu đến cuối cùng mới thôi. Biển trần kiếp tạm nổi trôi, không tu khổ mãi chẳng đời nào yên. Sinh ra trong cõi trần duyên, người nào cũng bị não phiền chẳng không. Không ai tâm biết vừa lòng, mãi cũng có não nồng nọ kia. Dục tâm ốc ít như đè tâm, đem thân ra để làm bia đảng trần. Biết rằng rốt cuộc bỏ thân, nhưng mà các dục vọng trần không buông. Quên rằng tài vật dư muôn, bỏ thân tài vật bỏ luôn đâu còn. Chết thân tan rã lẫn mòn, nhưng bao tội lỗi hồn còn đeo mang. Xác tan nhưng tội không tan, đầu thai trở lại thế gian cả đời. Vì mê nên kiếp trước quên, hay đầu ăn trước nay đền trả sau. Trả đền hoặc chậm hoặc mau, già đã dài không một người nào trốn qua. Chúng sanh nơi cõi ta bà, sao không nghĩ tới để mà tu thân. Nếu không trốn khỏi tử thành, dù đeo đấm cuộc hồng trần luôn công. Cuối cùng cũng phủi tay không, đâu bằng tu niệm để hồng siêu sanh. Đem lòng tham muốn lợi danh, đổi ra lòng muốn tu hành quý hơn. Lợi danh sẽ mất theo thân, tu hành sẽ cứu hồn thắng Phật đài. Càng nhiều tham vọng trần ai, càng làm cho kiếp đọa đài đây thôi. Hồng trần là cõi bạc vôi, nó không chung thủy với người nào đâu. Càng theo nó lại càng sầu, chúng sanh vì nó bị đầu thai luôn. Những điều sầu khổ ngàn muôn, mỗi người đều mỗi quay cuồng khác nhau. Người không ai giống ai nào, chung quy cũng một đường vào màu ma, ấy là định mạng người ta. Cuối cùng ai cũng phải là thế ư, không cầu đạo chân như. Để mưu giải thoát kiếp người trần gian, dứt xong ba nẻo sáu đàn. Quý hơn cây chiếc ngai vàng trần ai, ngai vàng khó giữ lâu dài. Tòa sen cực lạc ngồi hoài tự do. Tu hành cần phải sớm lo, tử sanh là việc lớn to của người. Nàng tri sông chết nay mời mạo tu, kẻo chẳng kịp trời kêu tên. Ta bà thế giới rộng thênh, xưa nay thần chết không quên người nào. Kiếp này không sớm tẩu đào, cõi trần còn phải chui vào chết thêm. Trước khi chết có đâu em, bao nhiêu đau khổ đổ trên đời mình. Nào danh nào lợi nào tình mất, thì thương tiếc được dình hết hơi.
lo cho đến chết mất đời, người nào cũng thiếu không người nào sống. Dù là kẻ dốt hay thông, vẫn làm tôi mỏi không công cho đời. Để tâm suy xét tột nơi, thấy rằng cái kiếp con người dối ma. Người thương mấy cũng phải xa, vật ưa thích mấy cũng là bỏ đi. Chạy trời không khỏi tử quy, trăm mưu ngàn kế làm gì bớ ai. Đâu bằng niệm Phật ăn chay, cậu về cực lạc hết ngày trầm luân. Sanh tiền làm phước làm nhân, tất nhiên tự hậu quả trần hết đeo. Giống lành hôm sớm lo gieo, thì là hoa phước được treo đầy nhà. Nhớ câu nhất cứu Di Đà, tâm vô biết niệm tất là quý tây. Tuy còn ở chốn trần ai, nhưng trên cửu phẩm liên đài có tên. Mãn phần thì được bước lên đồng hàng, chữ Phật lâu bền an vui. Khắp nơi sen bao nực mùi, thân sen cho đến chỗ ngồi cùng sen. Hào quang thay thế trăng đèn, thần thông thay thế tàu thuyền ngựa sen. Pháp màu khi muốn được nghe, vật chỉ khi muốn thì là có ngay. Không già không chết không phải, không người đau khổ không ai luân hồi. Không làm sao ta hết lời, những điều màu nhiễm ở nơi cõi này. Cho nên cách Phật xưa nay thường khuyên ba tánh liên đài, cầu sanh pháp cao người khó nổi hành. Thì là niệm Phật làm lành cũng nên, không cần phải niệm to lên. Niệm thầm trong dạ đừng quên cũng thành. Trong tâm khởi một niệm sanh, mười phương chư Phật nghe rành như vang. Chớ nghi Phật ở Tây Phan, không nghe thâu tiếng dây vang. Trong lòng Phật nào cũng có lục thông, ngồi xa vẫn biết rõ lòng chúng sanh. Lo mình niệm Phật không rành, đừng lo Phật ở xa mình không hay. Nhất tâm cầu đạo Như Lai, Phật trong được rõ Phật ngoài đều thông. Nam mô sáu chữ thành lòng, có ngày sẽ được sáu thông tại trần. Dù là kẻ phú hay bận đều tu niệm được, không phân nghèo giàu. Nhất tâm niệm Phật thì mau, phóng tâm niệm Phật thế nào cũng lâu. Mau lâu chẳng tại Phật đâu, mà là tại kẻ thật cầu hay không. Thật cầu thì Phật mau trong, giả cầu thì Phật khó mong thấy liền. Thế gian dụng bạc làm duyên, Phật trời dụng tấm lòng thiền làm căn. Lòng thiền nếu để nứt răng, thì là không thể bước sang Phật đài. Nhậm kỳ mạt pháp thời nay, niệm Di Đà Phật đủ khai tâm thần. Ngày đêm thì niệm Phật chỉ cần, đồng thời bố đức thi ân mau thành. Tu cho tất
cả nhân sanh. Tốt hơn là việc một mình riêng tu tỏ rồi dìu dắt kẻ lu. Mình tu ráng độ người tu như mình độ từ trong chốn gia đình. Độ ra làng nước dân tình khắp nơi. Phật không riêng độ một người mà là độ hết bầu trời chúng sanh. Xoay theo gương Phật mà hành thì là sẽ được trọn tình từ bi. Giàu sang hoặc kẻ hàn vi cũng đều có thể tùy nghi độ đời. Độ công độ của độ lời có nhiều cách độ người đời tĩnh tâm. Tại lòng từ mẫn chưa thâm chứ nào tại thiếu phương châm độ đời. Nhiều khi chỉ một nụ cười đủ làm cảm hóa cho người hồi tâm. Lấy tâm cương quyết làm mầm tức là xây dựng được thành từ bi. Tự mình phá sạch lòng nghi mới là độ chung bước đi tốt đường. Đạo cao ma khảo lạ thường cho nên lấy đó làm buồn chán tâm. Gió dày thì phải lâu ngắm ánh trời càng mạnh bóng nằm càng xa. Nhớ câu thiểu Phật Đa Ma kẻ tu hành bị người ta phá nhiều. Nếu không chịu đựng búa rìu gỗ ra mặt gỗ, lòng kiều đâu nên. Đạo đời nếu chẳng chỉ bền việc chi cũng không chẳng nên bao giờ. Trách mình chớ trách thiên cơ trăng lên không đổi tại giờ mình sai. Mở bừng đôi mắt chớ lai tất nhiên sẽ được thấy ngay cũng thèm. Bánh xe tàu quá không im đổi thay thế sự cổ kim chẳng ngừng. Dù cho người có bảo đừng mặt trời lặn mọc dân tuần tự luôn. Lo mình bán lộ tay buông chứ lo chị nguyệt quăng thuôn nửa chừng. Sự tu ai có bảo đừng cũng lo tu mãi không ngừng ắt nên. Kiên tâm là trước chớ quên Phật xưa nhờ có chí bền thành công. Tu hành được chứng hay không đều do nhiều ít trong lòng tưởng tin. Những điều Phật nói trong kinh là điều Phật đã thực hành rồi ư? Đã hằng có triệu ức người làm theo lời Phật dứt đời phàm phu. Ngàn xưa đã có dạy tu chứ nào phải mới bài đâu bây giờ. Nếu tu chớ có nghi ngờ tu là hết khổ trần chờ còn mê. Dù cho phu quý vinh quê cuối cùng cũng bỏ khó nê theo mình. Đâu bằng niệm Phật trì kinh chết rồi niệm ấy được ninh theo hồn. Vinh quê phu quý bất tồn A-di-đà Phật được còn vĩnh niên. Thôn quê cho đến thị thiền thiện nam tinh nữ khá quyền tu thân. Tu không những lợi tinh thần mà bề vật chất bớt phần cạnh tranh. Của người chẳng những không ganh lấy còn tự lấy của mình thi ra.
đồng tu đời sống cùng hòa, khổ là cùng chịu, vui là cùng chia. Tánh lành cũng biết trao chia tất, không có cảnh đầm đìa máu rơi. Xét suy cho cản sự đời, không chỉ quý giá bằng người chân tu. Chẳng hay gây oán kết thù, chỉ lo làm việc đại từ đại bi. Nước nguy lo giải cứu nguy, dân nghèo tìm cách thoát ly cảnh nghèo. Lợi danh lòng chẳng mến đeo, về bề đạo nghĩa quyết theo một lòng. Giúp người chẳng chút nể công, làm ơn cho kẻ già không mong đền. Từ bi một mực tiến lên, phá tan đau khổ khắp trên trần đời. Tu là lo cứu độ người, Phật đâu có bảo tu ngồi tùng xuống. Tu là ban rải tình thương, khác hơn các việc bán buôn chợ đời. Bất kỳ đâu hề có người, chữ tu đều được đề dời đến trao. Độ dân không luận sắc màu, cũng như nhật nguyệt chỗ nào cũng xoay. Để tâm xét kỹ mà coi, đạo là để cứu người đời phải chăng? Phải nên đôi đại công bằng, chứ phận giai cấp đừng rằng trắng đen. Từ bi bất chấp là quen, thấy cần nên độ thì liền độ ngay. Từ bi rộng độ muôn loài, ấy là bổn nguyện của người chân tu. Cửa thiền nay bị mờ lu, tại vì người hiểu nghĩa tu hẹp hòi. Kệ kinh thử đọc lại coi, Phật xưa chẳng dạy bảo người ngã nhân. Thương người như thể thương thân, bạn vui cứu khổ là chân đạo màu. Đem câu nhân quả đau đầu, khuyên người chớ tạo khổ sầu cho ai. Việc mình làm ở ngày nay, mai sau nó sẽ quận lại cho mình. Khó mong trốn luật thiên đình, thế gian nên tạo nghiệp lành tốt hơn. Việc làm nào của thế nhân, cũng đều có cặp mắt thần ngó coi. Trong lòng người mới nghĩ thôi, tai thần nghe rõ như trời sấm vang. Người dù lấy núi chặn ngang, mắt thần cũng thấy rõ ràng như không. Làm ra hoặc tính ở trong lòng, việc nào cũng có thánh thần xét soi. Trước khi làm hãy nghĩ coi, tội hay là phước để rồi làm sao. Lời ra khó hút lại nào, phạm rồi muốn gỡ dễ dầu gì ư. Hư rồi dễ bị thêm hư, lỗi rồi dễ khiến cho người lỗi thêm. Cho nên từ cổ chí kim, quấy rồi hối được thử tìm, mấy ai biết ngăn ngừa ít phạm sai. Muốn làm chẳng nghĩ tất hay lỗi lầm, một lần để kiếp luân trầm. Có khi chiều đến muôn năm chưa, rồi lỡ đi đâu phải dễ bồi. Bị dòng nước cuốn thêm trôi lạ thường, cho nên mỗi việc phải lường. Tránh cho mình khỏi thêm đường mê ly.
tu hành phải giữ luật nghi Nam Mô thì phải từ bi trong lòng. Quy y thì phải y tầm tụng kinh thì phải rèn lòng như kinh. Tu thì lời Phật phải tinh sửa cho hơn trước khi mình chưa tu. Tại mình đạo hạnh còn lu chứ không tại Phật chẳng thâu nhận mình. Nên trao sửa lại tánh tình đúng như lời Phật tất mình được thâu. Tu chân tu Phật chẳng bỏ đâu, dù người đó ở bất câu chỗ nào. Ngọc tâm sáng chậm hay mau đều do tại sức chùi lao của mình. Tội hay phước cũng tự tình Phật ma đều cũng tùy mình lựa ra. Được chưa tự hỏi lòng ta, tất nhiên biết rõ hơn là hỏi ai. Luật kinh có sẵn trong tay, đó ra thì biết đúng sai thế nào. Biển tâm còn sông ba đạo thì là chưa thấy được màu minh châu. Di Đà từ khởi niệm đầu đến khi niệm chốt, nhiếp thâu một lòng bao nhiêu tạp niệm đều không. A-di-đà Phật ngưỡng mong một niềm, trong tâm khỏi phải giữ kèm. Mà bao vọng tưởng không xen lẫn vào, ngày đêm bất luận lúc nào. Lòng luôn niệm Phật thao thao như nguồn, tuy là ở tại trần dương. Như ngồi nơi cõi Tây Phương khác gì tinh thần khi